Có một phiên bản doanh nhân, một phiên bản người làm chủ tồn tại sâu thẳm bên trong mỗi chúng ta. Kinh doanh hay doanh nhân không chỉ là một khái niệm business nữa, mà nó là một phong cách sống. Bạn không nhất thiết phải là một doanh nhân mới có thể có tinh thần làm chủ, mà bạn trước hết cần nuôi dưỡng một thái độ làm chủ. Và đây là điều mà mỗi chúng ta khao khát tận sâu thẳm trong mình. Đó là được làm chủ, được chịu trách nhiệm cho chính cuộc đời và cho chính sự nghiệp của mình. John Cage có một câu nói rất nổi tiếng rằng doanh nghiệp lớn lao nhất của mỗi chúng ta là cuộc sống của chính mình. Tinh thần làm chủ sẽ định hướng mọi suy nghĩ, thái độ, mối quan hệ cũng như cách mà ta tiếp cận với công việc mình làm. Góc nhìn của tôi về kinh doanh khá khác với số đông. Kinh doanh với tôi không chỉ bó hẹp trong thế giới business mà áp dụng vào mọi khía cạnh của cuộc sống thường ngày. Nó chi phối cách tôi ra quyết định và tương tác với mọi người. Nó không chỉ tuân thủ những nguyên tắc kinh doanh mà được tác động bởi những nguyên tắc của vũ trụ như quy luật của lòng tin, quy luật hấp dẫn, quy luật cho nhận và sự tự chịu trách nhiệm. Tính hiệu quả trong kinh doanh cũng không chỉ được đo đếm bởi doanh thu và lợi nhuận, bởi số lượng người theo dõi trên mạng xã hội, mà còn bởi tầm ảnh hưởng, bởi sự trắc ẩn và những tác động xã hội lớn lao. Thời gian làm việc của tôi cũng không chỉ bó hẹp từ 9 giờ sáng đến 6 giờ chiều, mà bởi sự sống của mình. Các bạn thân mến, khi các bạn học cách nhìn những thách thức, những cơ hội và những trách nhiệm thông qua lăng kính của một người doanh nhân, bạn sẽ trân trọng chính những khao khát trong trái tim mình, những hành động mỗi ngày bạn làm. Những nguyên tắc để thành công một cách bền vững trong kinh doanh cũng chính là những nguyên tắc để kiến tạo một cuộc đời đáng sống. Vì thế, kinh doanh và tinh thần doanh nghiệp không chỉ bó hẹp trong công việc, mà lan tỏa và thẩm thấu vào cuộc sống thường ngày của mỗi chúng ta. Người doanh nhân dưới góc nhìn của tôi chính là một người làm chủ. Và làm chủ ở đây không gói gọn trong việc tạo dựng một doanh nghiệp riêng, xây dựng một đế chế để thay đổi thế giới. Mà việc làm chủ còn có thể hiểu theo nghĩa làm chủ cuộc đời mình, làm chủ những trải nghiệm sống, những vấn đề của mình và môi trường xung quanh. Bạn không nhất thiết phải thay đổi cả thế giới này mới có thể gọi mình là doanh nhân. Có một trích đoạn sau đây trong cuốn sách Cửa sổ tâm hồn mà tôi rất tâm đắc. Những áng văn sau đây được tìm thấy trên lăng mộ của một người mục sư Anh. Khi tôi còn trẻ, trí tưởng tượng của tôi không giới hạn. Tôi mơ ước có thể thay đổi cả thế giới này. Khi trưởng thành và già dặn hơn một chút, tôi nhận thấy thế giới chẳng thay đổi gì cả. Vì vậy, tôi thu hẹp ước mơ của mình và quyết định sẽ làm thay đổi đất nước của tôi. Nhưng dường như đất nước của tôi cũng chẳng có gì dịch chuyển. Khi lập gia đình, tôi đã cố gắng hết sức hòng làm thay đổi gia đình tôi và những người thân của tôi. Nhưng họ chẳng mảy may có ý tưởng gì về điều đó. Và giờ đây, khi đang hấp hối trên giường, tôi chợt nhận ra rằng chỉ khi nào tôi thay đổi được bản thân mình thì tôi mới thay đổi được gia đình tôi. Từ sự cổ vũ khích lệ của họ, tôi sẽ sống có ích hơn cho đất nước của mình. Và ai mà biết được, không chừng nhờ thế tôi sẽ thay đổi cả thế giới này cũng nên. Các bạn thân mến, hạt giống của tinh thần doanh nhân, lối sống doanh nhân là những khao khát được sống một cuộc đời tự chủ và giàu ý nghĩa hơn. Khao khát biến thế giới này trở thành một nơi đáng sống hơn cho tất cả. Và chúng ta đều bình đẳng và có sức mạnh như nhau để làm được điều này. Chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi cuộc sống của mình, để rồi từ đó thay đổi thế giới xung quanh, từng ngày một, từng hành động một. Và tận sâu thẳm, có một tiếng gọi để sống với phiên bản doanh nhân trong mỗi chúng ta. Để đáp lại tiếng gọi ấy, có người đóng góp cho từ thiện, có người cầu nguyện, có người đọc sách và đắm chìm trong những triết lý. Và cũng có những con người khác, họ chọn bước ra, chọn thay đổi cuộc đời mình và cuộc đời của những người xung quanh. Đây chính là những người sẽ bừng nở như những đóa hoa và mang sắc màu tới cho cuộc đời này. Nếu bạn đã sẵn sàng để bừng nở, xin được chào đón bạn bước tới với hành trình cùng chúng tôi.
Nếu những thông điệp này chạm tới bạn, nếu chúng ta đồng điệu cùng nhau, xin mời bạn tham gia workshop online Nghề truyền cảm hứng để cùng nhau chúng ta giúp bạn vạch ra một lộ trình cho con tàu sự nghiệp của bạn trong kỷ nguyên online này. Workshop này đến nay đã phục vụ hơn 14.000 người từ khắp mọi nơi trên thế giới. Nó không chỉ đơn giản là một khóa học, mà nó là sự hội tụ của năng lượng và trí tuệ để cùng nhau chúng ta chạm vào ý nghĩa thực sự của công việc mình làm và tạo ra biết bao hoa trái cho thế giới này. Hãy điền thông tin của bạn vào đường link đăng ký trên video để có mặt tại khóa học không thể bỏ lỡ này. Hẹn gặp lại các bạn tại workshop Nghề truyền cảm hứng.